Chào mừng các khán giả yêu quý của kênh Đặng Thành Huân. Hôm nay tôi xin chia sẻ với các bạn một video mà giúp các bạn có thể lấy mỡ thừa bám lâu ngày trên đường ống cống, nhỏ nhất là phi 34 và phi 60, đặc biệt là phi 34. Đây các bạn để ý nhé. Nhiều nhà là sau khi thông xong rồi mà vẫn thấy tắc, không hiểu vì lý do gì, thì ra là cái đoạn ruột gà đấy, cái đoạn tay tôi cầm đó cũng sẽ bị tắc. Một năm là các bạn phải vệ sinh lại cái ruột gà đó một lần. Sau đó là cái đoạn tiếp theo mà sẽ tắc tiếp theo ấy là cái đoạn từ cái lỗ thoát sàn cái kìa, của chậu rửa bát đó. Đấy, nó nhỏ đấy thôi và xuống đến đường ống cống chính nhà các bạn. Cái đoạn này rất là nhỏ, thường là phi 34, 42 hoặc 60. Vì thế rất dễ là bị tắc. Và hôm nay tôi sẽ sử dụng một cái dây thông cống đang bán trên thị trường. Nhưng mà dây nguyên bản của nó thì không lấy được mỡ đâu nhé, mà chỉ lấy được tóc thôi. Tôi đã thiết kế lại cái đầu dây này để cho nó cắt mỡ trong đường ống, cắt sạch mỡ trong đường ống, và sau đó sử dụng máy hút bụi để lấy lượng mỡ thừa này ra. Các bạn cứ quan sát, tôi sẽ hướng dẫn các bạn luồn cả những cái ống hút bụi lại vào trong đường ống dài nằm trong lòng nhà cho các bạn nhé. Đường ống phi 90 đến 110 đó nằm trong dài trong đường ống nhà các bạn vẫn lấy được mỡ ra, dùng máy hút bụi. Sau khi luồn cái dây thông cống này vào thì cứ vừa thông, ta cứ vừa ấn và vừa quay, một người vừa ấn vừa quay. Đây tôi mô phỏng cho các bạn xem, chứ còn thực ra phải một người vừa ấn vừa quay. Sau khi dùng dây thông cống để cắt mỡ, vì đường ống quá nhỏ cho nên rất khó có cách để lấy mỡ ra, và tôi đã nghĩ ra một cách là dùng chiếc máy hút bụi để lấy lượng mỡ thừa ra. Sau đó các bạn muốn vĩnh viễn không bao giờ tắc cống thì các bạn phải sử dụng một thiết bị tách mỡ từ đầu nguồn. Chẳng hạn như là cái bể tách mỡ Smart này, nó sẽ làm nhiệm vụ là tách hoàn toàn lượng mỡ thừa từ đầu nguồn để tránh trường hợp nó rơi xuống cống và không bao giờ phải lo tắc cống nữa. Cũng bằng cách này ta có thể sử dụng để thông và hút chậu rửa mặt, tức là lavabo. Tôi đã thiết kế thêm vào chiếc máy hút bụi này một chiếc bình chân không và nó làm việc rất là hiệu quả. Lưu ý trong quá trình sử dụng là các bạn thỉnh thoảng phải mở nắp cái bình chân không để kiểm tra xem là chất thải đã đầy chưa và ta mang đi đổ. Chứ nếu không nó trào vào máy hút bụi là gây hư hại đó. Đây, và mời các bạn cùng quan sát nhé. Nhìn nhá. Mở này ra thế nào? Vào đây nhá. Này. Thì rõ chưa? Đó. Bây giờ các bạn quan sát xem cái ống phi 34, đây là ống phi 34. Đấy, đường kính ngoài của nó là 34 mm. Vậy là đường kính trong chỉ được khoảng 30 mm, tức là 3 cm. Và đây là cái dây thông cống đang bán trên thị trường, như tôi nói, chế trở thành một cái dụng cụ để có thể cắt mỡ thừa bám trên đường ống. Cái đầu dây này uốn với hình elip, có cái trục ngắn của nó là khoảng 2,2 cm thôi, tức là nhỏ hơn đường kính trong của cái cống này. Đối với ống 60 thì các bạn chỉ để 4 cm thôi. Và đối với ống 90 thì các bạn có thể để 90 hoặc 110 và 110 là các bạn để 6 cm. Cái ống khùng khoằm như này liệu có qua được không? Nhớ là nếu vừa thông về một người vừa đẩy và một người vừa quay nhé. Lùi ra lấy đà xong lại đẩy vào. Đấy. Bằng cách này là các bạn có thể là cắt những cái lượng mỡ thừa bám trên đường ống lâu ngày. Cái dụng cụ này nó sẽ vừa quay và nó tạo như lưỡi cắt đấy, và cắt hết toàn bộ đường bám như này. Sau đó các bạn sử dụng máy hút bụi hút qua bình chân không để lấy lượng mỡ thừa mà mình vừa cắt ra. Đây vẫn chính là cái dây thông cống đấy, nhưng mà tôi đã thiết kế đầu dây đặc biệt.
Cái phần lưỡi cắt là cái phần vòng tròn đó, và cái đấy, cái phần mà đấy chính là lưỡi cắt. Chiều rộng của nó 2,2 thôi. Đấy, các bạn để ý chỗ đấy. Đấy, chính chỗ đấy là chỗ để lấy tóc và rác. Khi lôi kéo lại là nó sẽ mắc vào đó và kéo được tóc và rác ra. Và bây giờ là cách để lấy lượng mỡ thừa sau khi đã cắt trong đường ống nằm trong lòng nhà các bạn. Ví dụ lòng nhà các bạn dài từ 10 đến 20 mét chẳng hạn, thì cái ống nằm ngang đó thì đa phần là nó rất là dài và khó mà thoát được mỡ ra. Vì vậy ta sẽ sử dụng một cái ống thoát của chậu rửa bát, gọi là ống ruột gà đó. Với nhà, ví dụ nhà dài 10 mét thì ta sử dụng 10 ống. Cái ống này dài cũng dài 10 mét, ta nối vào nhau. 20 mét ta nối vào thành 20 mét và gia cố bằng băng dính để định vị cái đầu sợi dây của cái ống này vào sợi dây thông cống kia. Các bạn lùi lại khoảng 10 cm thì các bạn bắt đầu quấn vào cái đầu ống vào đó. Trước khi lấy mỡ thừa thì các bạn phải dùng một cái dây thông cống cắt mỡ. Các bạn cắt trước, sau đó mới dùng cái dây đó để luồn vào để lấy mỡ thừa ra. Thì đối với phi 34 và phi 60 thì ta sử dụng cho đầu dây là cái vòng tròn, nó tạm gọi là vòng tròn đấy, nhưng thực tế nó hình elip, nhưng mà tạm gọi là vòng tròn đó thì có đường kính là của cái vòng tròn nó 2,2 cm là được. Còn đối với ống 90 và 110 thì ta phải dùng đến, nó phải to tới khoảng độ 5 đến 6 cm. Sau đó ta quấn băng dính thành từng đoạn một như thế này. Không quấn dày quá thì nó không uốn được. Đến chỗ nối của ống này thì ta phải quấn băng dính cho đảm bảo độ kín khít thì áp lực của máy hút nó mới khỏe. Không được nên hở nhá, hở là máy hút bụi sẽ yếu. Ta sử dụng băng dính điện để quấn cho nó chặt cái khớp nối này lại, vừa đảm bảo độ kín khít, đồng thời cũng là chỗ ta định vị luôn vào cái đường dây thông cống kia. Thông thường sau khi cắt tách được mỡ bám trong đường ống ra thì ta xả nước để cho trôi mỡ ra ngoài. Tuy nhiên đường ống cống quá dài, lại độ dốc thấp, áp lực nước thì yếu, vì vậy là không hiệu quả. Do đó ta phải sử dụng phương cách này để lấy lượng mỡ thừa ra triệt để, tránh để nguy cơ tái tắc lần tiếp theo. Đây các bạn để ý nhé, nó đúng chiều của nó, đấy, vát như thế để đảm bảo cái dây nó luồn vào ống nó trơn tru. Mà khi có nước luồn nó còn dễ hơn là khô nhá. Đây tôi kiểm tra lại để cho các bạn đúng chính xác là cái phi 60. 60 mà còn luồn được thì 90 110 không làm vấn đề gì cả. Các bạn thân mến, các bạn đang xem video của tôi, nếu thấy hay thì nhớ là cho tôi xin một like nhé, và chia sẻ cho nhiều người khác cũng biết video hay này. Đồng thời bạn nào chưa đăng ký kênh thì nhớ đăng ký kênh để ủng hộ, để chúng tôi ra nhiều video hay để phục vụ cho các bạn. Khi bắt đầu luồn ống và dây vào, ta bật máy hút bụi luôn, để cho ống đi đến đâu sẽ hút mỡ thừa đến đó. Bằng cách này, hy vọng rằng các bạn sẽ lấy được lượng mỡ thừa bám lâu ngày trong đường ống cống gia đình nhà các bạn. Và bây giờ tôi xin phép được dừng video tại đây. Hẹn gặp lại các bạn vào video tiếp theo.